Động đất rung chuyển Tứ Xuyên, hàng chục người thương vong, ngàn người sơ tán. Hàng loạt xe thiết giáp diễn tập bảo vệ Đài Bắc trước Trung Quốc. Nữ ứng viên Thủ tướng Nhật khen ngợi nữ lãnh đạo Đài Loan, mong gặp gỡ. Ông Trump nói gì về tin đồn muốn ấn nút hạt nhân tấn công Trung Quốc? Chiếm đoạt tài sản quân sự Mỹ, Taliban diễu hành rầm rộ về Kandahar. Phó thủ lĩnh Taliban xuất viện giữa tin đồn đã qua đời. Anh có phó thủ tướng và ngoại trưởng mới. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNZ. Động đất mạnh 6 độ với tầm chấn nông đã làm rung chuyển huyện Lô, thành phố Lô Châu, tỉnh Tứ Xuyên, miền Tây Nam Trung Quốc vào sáng sớm hôm nay, 16 tháng 9. Tính đến 8 giờ 30 sáng theo giờ địa phương, ghi nhận 3 người chết và 60 người bị thương. Động đất diễn ra lúc 4 giờ 33 khiến ít nhất 35 ngôi nhà sụp đổ, 188 ngôi nhà và một trạm xe chịu thiệt hại lớn. Hơn 6.900 người sơ tán, huyện Lô có dân số khoảng 760.000 người. Một số cư dân nói với Thời báo Hoàn Cầu, họ cảm nhận dư chấn rất lớn sau động đất. Một người họ Đường cho biết, đang ở khách sạn cách tầm chấn khoảng 40 km, đã giật mình tỉnh giấc khi phòng khách sạn rung chuyển mạnh mẽ và băng ghế bị nảy tung lên. Các nhân viên khách sạn nói, động đất thường xảy ra ở thành phố Lô Châu, nhưng lần động đất mới đây mạnh hơn đáng kể. Theo báo đài địa phương, dư chấn mạnh xảy ra ở thủ phủ Thành Đô, các thành phố Nam Sung và Toại Ninh. Công tác cứu nạn đang tiến hành, trong khi đất đá chắn ngang đường cao tốc và sạt lở ở thành phố Lô Châu đã được xử lý xong. Giới chức tỉnh Tứ Xuyên kích hoạt phản ứng khẩn cấp cấp 2, mức cao thứ 2 trong thang ứng phó 4 cấp của Trung Quốc. Địa phương này nằm trên vành đai địa chấn Tứ Xuyên, là một trong những vùng thường xuyên xảy ra động đất nhất ở Trung Quốc. Năm 2008, đài địa chấn ở Mân Xuyên khiến hơn 60.000 người thiệt mạng. Chuyển sang thông tin về cuộc tập trận thường niên Hán Quang của Đài Loan. Vào nửa đêm thứ Ba ngày 14 tháng 9, thành phố Đài Bắc diễn tập ứng phó với tình huống kẻ thù tấn công, cắt đứt hạ tầng viễn thông. Theo kịch bản diễn tập, nhóm xe thiết giáp báo Hoa Mai được triển khai tuần hành ở tuyến giao thông quan trọng nhằm bảo vệ những cơ sở hạ tầng chiến lược của chính quyền Đài Loan. Tại sông Đạm Thủy của thành phố Tân Bắc, Bộ Tư lệnh Quân đoàn số 6 Quang Độ cũng diễn tập bảo vệ phòng tuyến trên con sông có vai trò chiến lược cực kỳ quan trọng này. Vì đây là cửa ngõ dẫn về Đài Bắc, nếu POA chiến thắng ở vị trí này, đồng nghĩa Đài Bắc thất thủ chỉ là chuyện sớm muộn. Đài Loan kể từ năm 1984 đã diễn tập thường niên bắn đạn thật, mô phỏng các tình huống mà BOA có thể tấn công đổ bộ nhằm sáp nhập hoàn đảo. Năm nay, cuộc tập trận Hán Quang bắt đầu từ ngày 13 tháng 9 và kéo dài 5 ngày, diễn ra đồng thời trên bộ, trên không và trên biển. Sanae Takaichi, một trong 3 ứng viên Thủ tướng Nhật Bản, đã dành lời khen cho lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn trong cuộc phỏng vấn hôm 14 tháng 9. Đồng thời, bà Takaichi mong muốn gặp gỡ bà Thái để thắt chặt quan hệ song phương. Cụ thể, trong cuộc phỏng vấn với báo Sankei, cựu Bộ trưởng Nội vụ Takaichi cho biết, bà Thái là một phụ nữ đầy quyết tâm, tôi thật sự ngưỡng mộ và rất mong được gặp gỡ. Bà Takaichi kêu gọi Nhật Bản nên cải thiện hơn nữa mối quan hệ đối tác với Đài Loan. Nữ ứng viên Thủ tướng khẳng định, nếu có chuyện bất trắc xảy ra với hòn đảo, thì Tokyo cũng bị đe dọa. Vì vậy, rất có thể trong tình huống đó, Nhật Bản sẽ phải thực hiện biện pháp phòng vệ. Bà Takaichi được xem là ứng viên cứng rắn nhất với Trung Quốc đang tranh chức Thủ tướng Nhật. Bà kêu gọi siết chặt luật định để bảo vệ an ninh kinh tế Nhật Bản, không để cho bí mật công nghệ quốc gia rơi vào tay Trung Quốc. Cựu Tổng thống nói thêm, mặc dù ông đã hành động rất cứng rắn với Bắc Kinh về thương mại và Covid-19, tuy nhiên ý tưởng ông chủ Nhà Trắng đơn phương tấn công Trung Quốc là vô cùng ngớ ngẩn. Ông Trump còn đưa ra thông báo ngắn gọn, kêu gọi ông Milley từ chức, nhận định vị tướng Mỹ có thể tự mình theo dệt tin đồn rồi cung cấp cho 2 tác giả quyển sách Peril, tác phẩm mà ông Trump gọi là hư cấu và phi thực tế. Ông Trump khẳng định, tôi làm rõ là chưa bao giờ suy nghĩ về việc tấn công Trung Quốc và họ thừa biết điều đó. Những người theo dệt câu chuyện thật bênh hoàng, điên rồ, những người xuất bản quyển sách kia cũng tệ không kém. Tôi là tổng thống duy nhất trong nhiều thập kỷ không đưa Mỹ rơi vào cuộc chiến mới, một sự thật được nhiều người biết đến nhưng ít khi thấy sách báo đăng tải. Tiếp theo lời ông Trump, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Mark Milley khẳng định chưa từng bí mật gọi điện cho phía Trung Quốc. Một người phát ngôn cho tướng Milley cho biết mọi cuộc gọi của ông đều hợp tác và báo cáo cho Bộ Quốc phòng. Tổng thống Joe Biden vào hôm thứ Tư cũng nói niềm tin của ông đối với tướng Milley không hề xoay chuyển. Trong khi đó, Thượng nghị sĩ Cộng hòa Marco Rubio kêu gọi Tổng thống sa thải tướng Milley ngay lập tức.
Tuy nhiên, theo Reuters dẫn các nguồn thạo tin, lời kêu gọi của ông Rubio hiện không nhận được nhiều sự ủng hộ trong số các thượng nghị sĩ. Hôm qua, các nhân viên bắt đầu dựng nên hàng rào bao quanh Điện Capitol ở thủ đô Mỹ, chuẩn bị cho cuộc biểu tình lớn vào thứ Bảy, để ủng hộ cho khoảng 600 nghi phạm tham gia vào sự kiện rúng động ngày 6 tháng 1, những người hiện đã bị bắt và đối diện nhiều tội hình sự. Trước đó, hàng rào từng được dựng nên kiên cố và chỉ dỡ bỏ vào tháng 7. Mới đây, cảnh sát quốc hội cũng yêu cầu Lầu Năm Góc gửi vệ binh quốc gia đến hỗ trợ đảm bảo an ninh vào thứ Bảy tuần này. Sự kiện kinh hoàng ngày 6 tháng 1 khiến 4 người thiệt mạng, một cảnh sát quốc hội qua đời vào hôm sau do vết thương quá nặng, 4 cảnh sát khác tự kết thúc cuộc sống do không thể vượt qua ám ảnh tâm lý dai dẳng. Sau một tháng giành thắng lợi ở Afghanistan, nhiều chiến binh Taliban hôm 15 tháng 9 vừa qua diễu hành trở về Kandahar, thành phố lớn thứ hai đất nước và cũng là cái nôi của phong trào Hồi giáo. Video cho thấy đoàn xe hộ tống thủ lĩnh Taliban, bao gồm nhiều phương tiện chiếm được từ quân đội chính quyền cũ Afghanistan do Mỹ và đồng minh phương Tây đem tới quốc gia Nam Á. Nguồn tin địa phương nói với Reuters, các đoàn xe diễu hành hoành tráng liên tục đổ về Kandahar trong những ngày gần đây. Quyền phó thủ tướng của Taliban, ông Abdul Ghani Baradar, xuất hiện trong video đăng tải vào hôm thứ Tư 15 tháng 9, bác bỏ tin đồn ông bị thương và qua đời trong cuộc đụng độ tại dinh thự tổng thống ở Kabul. Điều đó không đúng, tôi ổn và khỏe mạnh, ông Baradar nói. Quyền phó thủ tướng cũng phủ nhận tình trạng tranh chấp nội bộ mà một số kênh truyền thông đã đưa tin. Thủ tướng Anh Boris Johnson hôm qua 15 tháng 9 bổ nhiệm bà Liz Truss làm Bộ trưởng Ngoại giao, trở thành người phụ nữ thứ hai đảm trách nhiệm vụ này. Bà Truss là cựu Bộ trưởng Thương mại, sẽ kế nhiệm ông Dominic Raab, người vừa được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Tư pháp kiêm Phó Thủ tướng. Đồng thời, bà Truss vẫn kiêm nhiệm Bộ trưởng Phụ nữ và Bình đẳng. Thủ tướng Johnson đã thay đổi các vị trí nội các vào hôm qua với kỳ vọng đưa chính phủ tập trung hơn vào nâng cao chất lượng cuộc sống hậu Covid-19, cũng như nhằm thuyên chuyển những quan chức gặp búa rìu dư luận. Chẳng hạn như cựu Ngoại trưởng Raab đã bị chỉ trích vì cách xử lý đợt rút quân của Anh khỏi Afghanistan khi Taliban tiến vào thủ đô Kabul và nắm quyền kiểm soát Afghanistan, ông đang đi nghỉ ở Hy Lạp. Bà Truss là kế toán và nhà kinh tế học trước khi bước chân vào chính trường. Bà trở thành nghị sĩ quốc hội từ năm 2010. Bà hoạt động sôi nổi trên mạng xã hội, từng phản đối Brexit năm 2016, nhưng cho biết đã thay đổi quan điểm của mình. Giới chức Mexico hôm 14 tháng 9 giải cứu 22 người nước ngoài, chủ yếu là người Cuba và Haiti, bị các tay súng xông vào khách sạn và bắt cóc vào cùng ngày. Ngoài ra cũng có hơn 16 người Mexico khác bị bắt cóc ở khách sạn thuộc miền trung bang San Luis Potosi. Hiện chưa rõ nhóm người nước ngoài có bị thương hay không. Trong số nạn nhân có 3 trẻ em và một phụ nữ mang thai. Tình trạng bắt cóc tràn lan là một vấn nạn ở Mexico khi nhiều người di cư bất chấp nguy hiểm băng qua nước này để đến Hoa Kỳ. Trên đường đi, họ thường bị cướp tài sản hoặc trở thành nạn nhân của bạo lực và xâm hại tại khu vực do thế giới ngầm Mexico kiểm soát. Hồi tháng 7, một nhóm nhân quyền báo cáo khoảng 3.300 người nhập cư bị mắc kẹt ở Mexico trong nửa đầu năm 2021 và trở thành nạn nhân của các vụ bắt cóc, hành hung và buôn người. Tuần duyên Tây Ban Nha huy động lực lượng giải cứu 6 tàu của người di cư trôi dạt ngoài khơi quần đảo Canary vào hôm 15 tháng 9. Gần đây, làn sóng di cư đường biển tăng lên cao, hàng ngàn người bất chấp tính mạng để đi từ bờ biển châu Phi đến quần đảo ở Đại Tây Dương. Mới đây, dịch vụ khẩn cấp Tây Ban Nha giải cứu thêm 38 người đàn ông Bắc Phi. Sau đó, lực lượng tuần duyên phát hiện thêm 4 thuyền khác cách quần đảo Canary 44 km, chở theo 77 đàn ông, 21 phụ nữ và 2 trẻ em. Ít lâu sau, chiếc thuyền thứ 5 được phát hiện, nhưng không rõ chở theo bao nhiêu người. Theo Bộ Nội vụ Tây Ban Nha, có gần 9.300 người tị nạn đã vượt biển đến quần đảo Canary từ đầu năm đến ngày 29 tháng 8, tăng hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái. Vấn nạn người nhập cư gây đau đầu cho Tây Ban Nha khi số người di dân ngày càng tăng để chạy trốn bạo lực, đói nghèo và dịch bệnh ở lục địa đen. Vấn đề trước hết là các trại tị nạn quá đông đúc đã đặt ra bài toán khó về nhân đạo. Camera an ninh ghi lại khoảnh khắc thót tim khi xe đẩy em bé lăn nhanh ra giữa đoạn đường dốc và một chiếc xe suýt chạy ngang qua ở thành phố Sinop, phía bắc Thổ Nhĩ Kỳ hôm 14 tháng 9. Sau đó, mẹ em bé từ trong siêu thị vội vàng đuổi theo xe nôi. Truyền thông địa phương nói rằng xe nôi rơi khỏi bức tường cao 3 mét xuống vỉa hè, em bé bị thương nhẹ, được chở tới bệnh viện và tình hình không đáng ngại. Bồ Đào Nha đã tiêm đủ vaccine ngừa Covid-19 cho 80% dân số, trở thành một trong những nước dẫn đầu về tiêm chủng trên toàn cầu. Theo dữ liệu của Reuters, Bồ Đào Nha và UAE có tỷ lệ bao phủ vaccine gần như nhau là khoảng 80%, đứng hàng đầu thế giới.
Bồ Đào Nha từng chứng kiến đợt bùng phát dịch tồi tệ nhất trên toàn cầu vào đầu năm 2021. Sau đó họ tiêm chủng thần tốc cho 8,2 triệu người trong tổng dân số 10 triệu người. Hiện gần như mọi người trên 65 tuổi và một nửa đối tượng từ 12 đến 17 tuổi đều đã tiêm chủng đầy đủ. Bồ Đào Nha quy định tất cả người trên 12 tuổi đều có thể nhận liều vaccine. Lãnh đạo nhóm phụ trách tiêm chủng của Bồ Đào Nha cho biết, chúng tôi không quan tâm đứng thứ nhất hay thứ nhì thế giới về tốc độ tiêm phòng. Chúng tôi chỉ muốn kiểm soát dịch bệnh, chủng ngừa cho nhiều người nhất có thể để virus giảm bớt khả năng lây lan. Nhờ tiêm phòng thần tốc, Bồ Đào Nha có thể nới lỏng nhiều quy định chống Covid-19. Từ thứ hai, đeo khẩu trang không còn là chuyện bắt buộc. Thế nhưng vẫn còn nhiều yếu tố đáng lo ngại về tiêm chủng ở Bồ Đào Nha, bao gồm khoảng 3% dân số có quan điểm bài vaccine. Chính phủ Pháp vừa bắt buộc tất cả nhân viên làm việc trong ngành y tế và các dịch vụ chăm sóc sức khỏe người cao tuổi, nhân viên cấp cứu phải tiêm ít nhất một liều vaccine ngừa Covid-19 trước ngày 15 tháng 9. Nếu không, họ bị đình chỉ công tác và chỉ có thể quay lại làm việc khi đã chủng ngừa. Một thư ký làm việc trong ngành y tế nói với Reuters cô đã nghỉ việc do không muốn tiêm phòng. Hiện giờ người này cũng không được hưởng quyền lợi nghỉ phép năm hay nhận trợ cấp thất nghiệp. Chính phủ Pháp tuyên bố quy định mới là nhằm tăng tốc tiêm chủng, ngăn chặn đợt dịch mới bùng phát vào mùa thu, từ đó đảm bảo sự phục hồi của nền kinh tế. Giới chức cho biết đến ngày 7 tháng 9, có 84% nhân viên bệnh viện và viện dưỡng lão đã tiêm phòng đủ 2 liều. Nữ nhân viên chưa tiêm chủng nói với Reuters rằng, tôi sẽ không buộc bản thân tiêm vaccine để được làm việc. Dù vaccine không gây hại, tôi cũng không thích việc ép buộc, chúng tôi có quyền tự chủ đối với cơ thể mình. Tuy nhiên, chính phủ Pháp khẳng định rằng tự do cần đi đôi với trách nhiệm trong giai đoạn khủng hoảng dịch bệnh, bao gồm mỗi công dân có nghĩa vụ bảo vệ người cao tuổi và những người dễ tổn thương trước virus chết người. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.